Đã rõ. Lựu đạn né đi. Sao đâu? Cả đéo chơi đào. Mít nước rồi, mít nước, mít nước. Một nguyên rồi. Mới đúng hai. Một B, 3. B vào, B vào. Mít nước quyền. Bàn thờ, bàn thờ. B vào đông, B vào đông. B vào rồi. Thì nếu mà bắn. Còn B còn. C4B, C4B, C4 nhà B. Mít gần, đào một. Cửa mít. Mu nè. Cửa mít kia rồi ấy. Quá bình thường. B còn, à mid còn. Một thằng, một rào, cuối rào rồi. Cuối Thì nếu rào mà bắn. Cái tay. Sao giật thế nhở? Đồ má. Dưng tuột FPS à. Đúng rồi, cái tay nghe tao. Nói thế một cái lì. Long à. Dốc qua. Thằng này phải để tao im từ phía nó cho. Mày bắn mẹ tay đó. À dốc qua. Nó clear nhá. Trên A nhá. Trên A lần cuối. Xe. Thùng 1. Lì thế nào nhỉ? Ngu. Bắn trộm nó còn báo ngu đi. Cẩn thận, sau lưng. Vừa làm 5 mét thằng ngu à. Này nếu anh kiền quá là chắc này em làm gần 40. Cái lời mẹ mày đừng có tao nick. Bác của FB nó giả rồi mà. Nó bán đằng kia. Bác của FB nó giả này. Cứ nào nhá. Còn mày lan đây. Khói nè. Đây rồi. Thằng iPhone 16 yếu đấy. Thằng iPhone 16 yếu rồi nhá. Còn mày lan còn HL nghe không? Quá bình thường. Hello. Hello con hai. Con một rồi. Vào K1. Lựu đạn né đi. Kèo, không lấy nhiều, bật kèo của tao. Ý. Có quả C4 bị vứt bung rồi kìa. Cao 25 Khói nè. Mày biết ra kìa biết. B có. B vào. B vào 2. B vào đông. anh kia. Trên A có rồi. Quá bình thường. B còn một. Nhà B. Gầm 1 A1 kìa. Trên A1 góc A. Trên A1. Thằng này thêm trên A đấy. Vẫn ở A, góc A. Ngầu thế. Tạm được. Góc A lần cuối. Biết luôn này. này nhá, nào bắn ghê đấy nhở. Dạ, hôm nay đi đồng à. Biết luôn chịu rồi. Ra đi. Con. Ra rồi. Mu nè. Ra còn một dao một cái đi. Hiểm dao rồi bạn này bắn đéo kéo đường rồi. Khói nè. Chịu rồi. Thằng nó gần đầu. Anh em nói nhiều quá, đất nhức hết cả đầu. Thấy chưa? Nói ít lại đi. Nào E thám rồi, thằng nào? Lồn. Không chung sang đây không? Tôi sang bên kia cho. Được.
nhớt địch bắn vô địch như cuôn vậy. lót bộ có nét nào Mẹ gấu này bắn ngu quá trời. đấu không chẳng thú Không phải địch mẹ tại nhiều hôm đó địch mẹ cứ hay nói nhiều các kiểu bắn cán bắn luôn cười bé chắc đến Hôm nay này hôm nay này giấu được thì đội trưởng chắc bắn rồi cãi nhau với nó rồi các thằng Tuấn thì em này em hai. khẩu M14 rồi cứ cầm cứ hơn thua với nó vãi ca gì. Thôi ông kia đi đấu đơn đi. Bên đấy nó hết sót rồi. vãi lồn. Thôi đi bắn đấu đơn đi nút trận. Bắn này nó trận đi lấy này. anh đối trong logo đây anh chạy nhá anh đừng quét Cứ làm ba làm bấm có cái logo mẹ. Cắt nhá. Đéo đổi nữa địch mẹ Mấy mẹ vậy nữa. đéo đổi tại cái mồm mày báo đổi thì mày đổi đi đéo đổi logo đấy. để cái logo trong Trong cái con mẹ mày tin tao kích bây giờ khỏi lan không? Mày nói một câu nó kích bây giờ khỏi lan luôn. tao tự xóa Đi luôn qua. Muốn đổi thì bỏ tiền ra mà đổi. mày có biết để bạn quyền nào ở đây à Thằng Huy thoát ra mày thoát ra thoát rồi ra cho nó đi. Cái thằng này nó bắn cái gì mà lùi luôn mẹ. Cuối AF. ra một cái Hỏi nè. thế mà để đéo đi ép thì sẽ nó chơi hai thằng cao a Thằng bắn cao người nữa rồi đấy. Quá bình thường. còn Thằng kia đi cover tao làm bắn. Cũng tạm được. Đây đây. rồi chết này đánh nha này VA này Không tiêu diếu. Lựu đạn nè, né đi. Chết 8 chết Cầu. không Mù nè. Hay lắm Huy ơi, không còn like. Mấy thằng đi kia này ngu lắm. em nói thêm câu nữa em kích anh ra khỏi Việt Nam này. Mày kích luôn đi, kích hộ tao cái luôn đi. em một mẹ Gấu, đi, gấu. Khó nè. Thằng biết về. 15 con mày với con mày. 16 là 60. 75. 15. đây cùng nhảy cầu rồi thì anh em chơi lên nga đi Đâu? 81 8 có nhá Cái này hồi xưa nó một vợ 5 con linh có biết thì lên đi chết lại ha Cuối A rồi, ép nó một đó sắp về hồi sinh rồi. cái kìa Hoàng chị năm hai ở đâu nhà bê họ chết cái đầu mà nói đấy Thằng biết là cui bè. không biết đấy bây giờ một mồm nữa ở trên năm hai đấy Lựu đạn nè, né đi. Rồi ốp mồm. đấy Sao này nó cứ giật đấy. Từ từ đã. Thôi được rồi. Máy nó cứ giật cũng chạy rồi nó giật.
K3. Khói nè. Nó bắt rồi qua này. Ra đây, nhảy đi. Qua mình nhảy. Đi bắt được không? Xin đó. biết một Khói quá. Đâu có thấy biết được một này này. đâu. cầu đó có cùng tám ở như thế Quá bình thường được. Câu A một đánh bên. Lựu đạn nè, né đi. Hầm mít. Không quay lại bắt hết. Tùy kéo nó cuối A. Cầu đó một. Đa một cầu. Fake B đi. Mù nè. Nhìn hầm à? Thôi để tôi nhìn. Khu B. Cao là bay đầu rồi. Hầm một. Hầm ra. Hồi sinh nó, đưa nó. Hồi sinh vào, phốt hồi sinh. Này nó gỡ thật đấy. Gỡ áo rồi đâu. Mạnh tay lên em. Bắn nó không sợ nhỉ. Ủa, nhanh thế. Cầu trái. Phô cầu à? Chặt. Bên một. Mẹ là em biết rồi. Ai lộn rồi. Ổn thật đấy, công nhận ổn. Em này. Cho nhỏ đi rồi mà vẫn ổn. Có người mic to mic nhỏ. Nhà mình chưa? nhảy xuống là chân Ghé ba đây, ghé ba này. Đánh nhà đi. Giữ vị trí. cho mình Khói nè. Đưa đi quét đây. Quê A đẩy, lùi rồi. Mẹ có quả bom. Rất ca mình. Tao cứ co cái. Mình thụt vào. A đẩy kìa, nhìn đi kìa. Con. Cầu nhà mình. hay lắm Lê Cường Quê A. 80 rồi thằng kia. 3 thằng luôn. Rồi, bắt nó đã. Canh đẩy đã. Cham đây nè đẩy xong Hầm B2 này. Quét Nè. kìa. Tăng cơ khổ đấy. Khói nè. Đấy, quả đấy. Còn xe nít. Lựu đạn nè, né đi. Một hầm mít. Đẩy nhà đi nè. Long qua, chéo qua. Nhà này. cầu nó Hầm mít lần cuối nhá. Cần phải móc. thằng mít chứ mà thằng Thằng này ngắm. Mù nè. Nối. này
A1 A1 Nhà B hai, hai clip luôn á, nó thằng kê á. A slip được. Mẹ nó nhìn Cầu cầu trái nó thằng gấu. sắc qua Mỗi thằng mỗi bên nó kê, mỗi thằng mỗi bên nó đang đứng cửa bên. Khói nè. Đâu ấy? Một này, nhà B1 này. Qua. Cầu mình. có rồi Bỏ lợ. Lùi đi Huy à. Cầu một này. không hồi sinh nhà nó một vào này, hồi sinh vào này, chân Hồi bên sinh này. nhà nó hai. Giữ đi. Nó hai luôn. Đi mẹ. Mày yếu lắm. Qua được vui vẻ lại thích mấy lần nhỉ. Mít em. Check cái thùng mít ra. Cầu nó một cầu chưa 30 50. Thằng này tên đạn tốt chưa? Khói nè. Thế ép chưa 50. Lựu đạn nè, né đi. Khỏi quá. Cầu trái đó, hồi sinh đấy. Ý. Đi mẹ, dưới mít dưới cửa. Cầu. Cửa mít. Thế cầu hai đấy. Còn một nhá, còn một thằng 3Z nữa. Nhà mình. Ui, nó biết mình rồi. Nhà mình chết. Cao A. Cao em. Lên A bắt nó luôn. Clip à? Khép lưng mà. Căng. Không phải VIP đâu. Bắn tay đấy. Hai. Tự bạn đi chứ. Đợi ở hoàng á. Huy à. Nhà mất một khi. Mẹ mày bắn ảo nhỉ. Ghê thế nhở. Còn tiếp thằng Long ấy. Ra là bắn luôn, chịu. Ấy thế nào? Câu đó. Sắt Vào bên A. Clip nhá. Chết. Ui. Mít gần. Sao có báo? Thằng lồn nó bắn khinh thật đấy. Cao mít có phốt. A1 này. Không cho mình rồi. Lại 36 rồi, thua rồi. Tôi chết nhạt quá. Lên cao mít. Mô. Để anh em bố bớt Đấy, slip. ở đâu? Cộng một A với. Có thằng liền phải luôn. Đẹp.
Team đấy mà để thua chịu hết. Bê đông, của bê đông á. Của bê đông. Âm lùn. Mu Để nè. nó nhảy câu. Bê con Cái một. lồ trăm máu mà yếu. Lựu đạn né đi. Bên lên hai bên. Tóc từ 30. Trung gặp. Để đây. Con bê con đấy, bê con đấy. Cái lưng lại Của bê à, của bê à, của bê à. Bê. Gõ mồm. Chắc cầu mít là nó đấy, cầu mít là nó. Nó đang cùi Hà đây này. Chỉ nó nhảy câu á. Vừa mới thấy. Thằng nước Em em rất chơi hên nha. Đi quanh vẫn lại câu. Bê lên này. Khói nè. Đi vào. Của bê lên này. Hầm mít từ 92. Hầm mít từ 92. Còn mẹ của bê lên 2-1-1 này. Sóc 1, của bê 1. Vùng của bê. Lựu Vùng đạn của bê, né vùng của đi. bê 1. Gấu. Chơi nó bên trái. Mẹ, khói thế vẫn bắn được Đâu cầu. rồi? Cầu trừ 25. dưới dưới cầu dưới cầu. Hên cái lồ này. Nó kiểu gì ấy. Hên cực. Nó né đạn đấy. Mẹ, khói cầu. Cả con lady. Theo tôi nào. Cẩn thận, sau lưng. Bê lên này. Nó không bom đâu, không bom. A Giao, A Giao. Sắp một chưa. Nó ở sát đấy. Alo, ai ở bê? Gấu. Khói nè. Mu nè. Lựu đạn né đi. Nguyen. Lội Nó vô mồm đấy. kia. Mày hút ấy. Cái này cao mít 2, cao mít 2. Như vậy sao cover chứ? Bạn nói chưa 40 rồi mà. Một về đây. Một xe đấy. Có bom cao mít. Các bên kia đi lên. Ném rồi, ném rồi. Bắn đâu thì tôi bắn luôn. Câu nhà nó, câu trái. Chết. Câu trái. Trên cao mid 1 này. Chân cao mid 1, chân cao mid 1. Một tăng cơ về mid phụ này. Quét có. Chân cao mid có nha Trung ơi. Núp đi, núp tung 8 đi. Núp tung 8. Rồi, rồi, rồi. Lấy câu vào B. Đánh B rồi, đánh B rồi. Câu nhà mình. Nhảy câu kìa, nhảy câu, câu. Quan. Thì chết tao à, cái tàu. Quá bình thường. Quan. Của bên 1. Kéo rồi. Ra đây. Thằng hút một xe đấy. Bắn hai mê thôi. Vào hàng làm gì vậy? Tao lên cao nhà bên này. B ai? Bỏ đi. Nó bê đông này. Tôi biết chưa cái Từ 93. Bê từ 93. Khói nè. Hầm mít từ 93. Mu nè. Lựu đạn né đi. câu nhảy câu một A1. Biết nhà mình 1 nữa. Đồng thế. 93 đâu. B á. Cao nhà B1. Trong sai B. Sai B1 nhá. Cửa. Bom ở đâu? Móc. Sai B.
trong xe B. Trừ 30 rồi. Không ở đấy đấy. Bao một cửa nhà B nhá. Thôi kệ bỏ đi. Nó móc ngược đấy Trung à. Móc ngược á. Đúng rồi. Kìa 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 kìa. Đây. Như thằng đần nhưng mà cái đéo mà bắn gớm ấy ta. 24 phim à. Tao nó biết tao trong khai B lần cuối mà nó cứ kê tao bằng chết. Mà đồng đội đi. Thôi bắn đi bắn đi. Bố là con lợn này. Mít. Trên cao mít có đâu nha. Khói nè. V2. Mu nè. Lên 2 lên 3. Lựu đạn, né đi. Lên 3. Với B4. Đúng rồi. Về đi về. Hầm mít để hầm mít móc. Đây lên 4 rồi, đây lên 4. B3, B4. Tải đi nhá. Quá bình thường. Mẹ nó giạt tun khó chịu nhở. Hầm B. Hầm B nhìn cuối B này. Huy á vào. Trùng đôi. Một C à. Nhà B. Dưới sân. Chết. Tham. 470 kìa. Đéo gì còn nữa. Cho đèn. Thua B kìa, thua B suốt đấy. Canh lại cái B đi. Không thì bỏ hầm cũng được. Bắn cứ vào hầm làm gì? Khói nè. Mẹ nó. Đánh B này. Đúng rồi đấy này. Đùa, bỏ hầm đi cũng được. B khó nhá, B1. Mu nè. Mít có đấy. Lựu đạn, né đi. Cầu. Hầm B1 này. Mà nào cũng chết rồi mà. Hầm B Được. chuẩn bị ra này, hầm B chuẩn bị ra slip, hầm B slip. Ping ra, cầm mít ra mình. Bỏ đi. Hầm B2. Cộng sai B đi. Thế nhỉ, mít, cao mít lên cao mít rồi. Chắc nha. Chắc đi. Ai luôn câu kia. Móc B. Móc B2. Kẻ móc về cắm bắn móc đi Huy. Trừ 60, sân B trừ 60. Tao sợ là cái thằng thay về. Quá bình thường. Thấy chưa mình? Bạn được. Cầu khá lợn đấy. Lên đấy. Khó chịu vãi. Toàn thua B đấy. Mẹ lính rớt vậy. Ra mít nó bắn đó. Cứ mít. Chịu đây, không gánh được rồi. Không đỡ được. Mít lên lại này. Cao mít này, trên cao mít có này. Cao mít có 2. Cuối A. Hầm mít có đấy. B chết 1. Chơi cao mít một. Cuối A1. Nó lên cao mít. Mày ăn kề. Bắn đau chứ. Quý ra cầu lên. Khói nè. Which Stern staffer is most disingenuous? Sal, 5 votes or 41%. Wow. Yeah, that's a big, with there's only 13 people in the survey, that's a pretty big hunk of people. And your staff also thought that Sal would write an unauthorized book, tell-all book about you when you retire. Yeah, I could see that. And right. What else you got? Scott Salem scored well in that category as well with Right. 3 votes. Artie took some hits. I think most of these make sense. Which staffer is the most mentally unstable? 8 votes or 66% of the vote. Artie was also voted as most dishonest.
7 votes, or Right. 53%. Yeah, Artie does lie a lot. Well, yeah. I don't think you'd have to worry about your money around Artie. Right. But he can't be trusted to tell the truth No. about himself. No, Yeah. not at all. Yeah, as I've learned. I mean, it's wild. Yeah. Like, I always wonder, too, like, I can't wait for Artie's next book to find out, like, you know how he's been telling us he's been going to the psychiatrist He's 3 not times a going week? to a psychiatrist. I've been hearing that he's not going at all. Yeah. Except he's for his not- medication. But I don't even think I can't imagine the person you referred to him would be putting up with that. Yeah, and I think, because then Artie even goes as far as to tell me on the air, and I don't even ask. Unsolicited, he goes, I'm thinking of start going 5 days a week. Right. Nobody asks him to say these things. I have a theory about that. I think Artie is so worried about his mother and sister, in terms of what he tells them, that he has to somehow work onto the air that he's been going 3 days a week. But they already Because I don't even know. ask him. They already know he's lying. And so I don't know why he does it. Yeah, it's weird. But then Artie says in his book, drug addicts just lie about everything. And I'm like, well, why does he have to lie about it to me? I don't even ask him. I don't even say to him, I going guess to the it's psychiatrist. like you want to stay in practice. Yeah, I guess. You don't want to stop lying and then slip up. I think he's doing. See, I have a whole theory where he's doing it for his mother and sister. He thinks that they believe him. Yeah, I think that he thinks we all believe him. Yeah. Well, I do believe him. That's the problem. I'm the most naive one here. I hate to say it. This is the conversation where he flipped out on me, if you remember. Right. I had said on the wrap-up show that Artie lies. I didn't say that every word that comes out of his mouth is a lie, but I said Artie lies. And he was listening in his car, and he got really mad. Yeah. And he came in the next day, and he attacked me, verbally attacked me. And then in his book, he admits to how much lying he does. Yeah, but Artie's also got a line for lying, meaning he's like he says, listen, of course a guy is going to lie about cheating on his wife, and he goes, I'm going to lie about taking drugs because I could lose my job. Right. So that he's like, that's a lie I have to tell. And you should understand that for some reason. Right. Yeah. And that doesn't make him a liar for some reason. You said it, Robin. Artie, if you're listening, Robin said it. It's confusing. Well, I tend to believe Artie no matter what he says. And Well, he says it in a convincing way. I mean, he's a good liar. because I've sat down, had heart to hearts with him off the air on the couch there, and I read in his book that he was lying to me. Yeah, the thing that, he says these things that don't go. First of all, he keeps telling us how he loves his therapist. Yeah. Do you love therapy? No, I hate it. Of course not. I hate going. Nobody loves therapy. No, it's horrible. I just know I need to go because then I get all fucking crazy. Right, but that's why that was the first tip-off to me. He's not struggling with therapy. He's claiming he loves this guy. He loves him. There's no love when you're sitting there going, wait a second, I could be doing anything else. What am I doing in this office? And you're making me talk about my father again. Right. I don't want to do this. I know I need to do it, but I don't want to do it. It's absolute torture. Right. Yeah, you're right. Who says they love their therapist? I love this guy. He's the greatest guy. I can't wait to talk to him. I can't wait to go see him. Yeah, and That's what trust he me, said. it's never like a great conversation either. It's like Yeah. they press all the wrong buttons and they force you to think about shit. And you come out depressed. Yeah. Yeah, I mean, who loves the guy? He loves him. I love this He's guy. so smart. He's always talking about how smart the therapist is. Of course he's smart. Yeah, because he's not going. Yeah. Yeah. It's a make-believe friend. But who knows? I mean, I never know. All right, so what else did you find out? Which Stern staffer is most jealous of the success of others? Scott Salem received 10 votes, and there were very few double-digit votes, but he got 10 at 76% of the vote. He is. He's the most jealous. He really is. That was Scott Salem. I was thinking Scott DePay. No, Scott no. Salem has to have that vote, yes. Yeah, he's angry with everyone who gets anything. Scott the engineer also scored very high in terms of who is the laziest. He got 7 votes, or 53% of the vote. So That's half accurate. the people in that office think that Scott's the laziest person there. Fuck everyone. Right. They also felt that Scott will speak publicly badly about you after you retire. I believe that. Well, he's going to have to get the first book out Yeah. because nobody's going to be interested in a book that he writes if somebody else writes a book. I'm writing a book. Kidding me? Anything else? Well, keeping with that trend, that he would immediately jump ship if he received a higher paying job offer. Bullshit, man. Right, that's true.
Which stern staffer has the strongest desire to be a part of the inner circle? Sal received that, 8 votes or 61%, followed by Jason and Scott, the engineer, that each got 2 votes. Yeah, no, it's Sal. That's accurate. Boy, it's pretty good. Yeah, it's pretty dead on. Which stern staffer is the least creative? Ronnie received 3 votes or 23%, but the thing that made me laugh was Tim Sabian got 2 votes. Right. So the guy that's in charge of the vision of your channels, he got 2 votes that he's the least creative. I'd love to find out who wrote that down. That's good. I like that. What else? Anything else stick out at you? Or is that it? There's a bunch of stuff. Let's see. When Howard retires, which stern staffer will struggle to find a new job? Your man JD, 5 votes or 38%. Yeah. Followed by Sal with 3 votes. Who was going to sign autographs at conventions after you retire? Sal and Scott tied with 4 votes apiece. And what else? Which stern staffer will have the biggest career after you retire? John Hine, Artie, and Robin all tied with 4 votes apiece or 28% of the vote. Right. One of the big categories, which stern staffer has the worst breath? I would have bet it was Gary, but no, JD, 7 votes or 63% of the office. Wow. I've never been that close to JD. Does he really have a bad breath? What? It used to be so bad it would knock you over, but I think he's done something about it. I think it's better, but I think people are still voting off of what it was. Wonder what he did. We talked to him about it. Somebody did. Who spoke to him? Might have been me. I can't remember. I remember somebody had to talk to him. It was bad. Yeah. I don't know. Now his breath smells like Zoloft. And Gary did do well in that category. He got 3 votes. And one that just kind of popped up that surprised me, Will Murray got 1 vote. So someone in there thinks that Will is the worst smelling breath. What? Jason talked to JD about his breath. Oh, okay. Wonder what that was like. Jason, that had to be a rough conversation. You got to admire Jason for that. That's a nice thing to do. I just could never bring myself to do that. Did he do it voluntarily, or did somebody talk and he got the short straw? How did you get to be the guy to talk to him? It was very awkward. Well, it was when JD was an intern, and we didn't know he was going to stay here. Mm-hmm. So, I took him aside into the green room, and I just said, because I like him a lot, and I said, if you're going out on job interviews and stuff, you really have to do something about your breath, because I don't want you to not get a job because you're knocking someone out from across the desk. And I said, it's a real thing. I'm not saying this to be a douche, even though everyone thinks I'm a douche. Right. And that was it. I just said, I really think that's important for you to find a job in the future. So what did he end up doing? I don't know, but he changed like that day. Wow. So you'll have to ask him what he did. It was weird, but I wanted. He must have gone home and used everything but Comet in that mouth. Lysol. Or something. Yeah. I know that was kind of a dicky thing to do, but No, it's not. It's a wonderful thing. You know what? You did him a favor. Yeah. Now he doesn't reek. Yeah. Well, and on all of us a favor in the long run. Right. Yeah. Oh, thank you. Boy, that takes balls. I could never do that. That takes such balls. I had a friend once who, a woman who used to wear perfume, and it just mixed with her body's in a bad chemistry. way? I mean, she smelled so bad. Mm. And she would put this perfume And on. she had no idea. And I never could tell her. Oh, so you let her go on like Yep. She still stinks to high heaven. Oh. I mean, just smells like rotten shit. I'm not kidding, that bad. Wow. And I talked to a bunch of people about it. And they all knew it was going on. JD, what did you do to reverse the thing? I brush my teeth and I brush the tongue. Did you used to not brush? And I try and chew gum sometimes. Did you used to not brush? Probably not as often as I was probably Richard back then, but I'm trying to. I'm working on it. it, huh? But I'm also chewing gum too because I'm very self-conscious about it too. And do you floss and everything? I don't floss. Were you I'm glad Jason told you? Yeah, sure. I mean, of course you don't want to hear that, but sometimes you got to be told. Yeah. It's weird. It's weird being the recipient of always bad news. You know? You never get anything. Hey, I just wanted to pull you aside and tell you how handsome you look today. I've yet for that to happen. Right. So, hey JD, how's your medication? Because dude, I even think you're speaking better. I think so too. And he smiles all the time. He's a very smiley guy now. It's like it's weird. I don't know. Like you never used to smile like this. Oh, whatever.